Trong bản cập nhật lần này thì chúng ta sẽ phải tạm rời xa đất liền để đến với hòn đảo nghỉ dưỡng. Vì tại đây chúng ta sẽ có một nhà hàng nằm trên bãi biển các bạn nhé. Chà, đẹp tuyệt vời luôn các bạn ơi! Giờ chúng ta hãy thử đi một vòng để xem là nhà hàng này có gì thú vị không nhé.